Tìm mãi mới thấy em. Đây là bạn Kinder Joy DC Comics Collection nha. Bias của tao là Batman nha chúng mày. Làm miếng sô-cô-la trước nè. Lần đầu tiên tạo bóc Kinder Joy mà chúng bias luôn á. Có thể là vui cả ngày. Mấy phiên bản collection tao thấy đồ chơi đẹp nha. Chắc là chỉ vui nửa ngày thôi chúng mày ạ. Với sự may mắn của hôm nay, tao có Batman và anh phân thân chỉ thuật của anh ấy. Sao cảnh này nhìn quen thuộc vậy nhỉ? Có cảm giác như là tao đã gặp ở đâu đó rồi.